Hello anh em, chào mừng anh em đã quay trở lại với cái channel của mình. Hôm nay thì chúng ta sẽ cùng nhau đi review xem qua về cái con ARC 98 triệu ở S20 của người chơi có tên là TSGPSS. Đây là một cái thành viên có mặt ở trên diễn đàn Discord của mình đã gửi cho mình cái account này để hy vọng là chia sẻ đến anh em một vài cái điều thú vị về cái account này. Ok. Rồi thì cái cảm nhận đầu tiên về cái account này khi mình đăng nhập vào khi mình vào xem thì cái account này theo như quảng cáo của bạn đấy thì bạn ấy không nạp, gọi là không nạp một cái đồng nào vào trong game mà được boss của S20. Mình cũng không biết là chắc là boss kinh công rồi. Boss của S20 tài trợ cho một vài cái gói gọi là khuyến khích các cái tay đấm ấy. Đấy, thế thì trước tiên thì chúng ta sẽ đi review lần lượt. Ban đầu là info của cái ARC này. Info ở đây thì ARC này là VIP 10 năm, chỉ số Q là 507k, level 32. Trong đó thì số 98 triệu bâu này thì bao gồm là bâu xây dựng là 15,5 triệu, bâu công nghệ là 28,4 triệu, quân đội là 45,8 triệu, còn lại là sĩ quan và cam. Trong đó thì lực chiến mà lớn nhất mọi thời đại là 98 triệu thì chứng tỏ là cái ARC này nó cũng không cắn búp, không cắn lắc để lên. Tuy nhiên chỉ số lính chết là cũng là 293.000, quá lửa rồi. Đấy, tức là quá 1/2 rồi, thu thập và đóng góp công nghệ hỗ trợ. Ok. Đấy. Rồi thì xem qua một vài cái thông tin thì đây mình thấy bạn ấy cũng có mua một lần cái phiếu hội kín hay sao này. Đấy, và cái avatar này là của cái sự kiện Dương Đông Kích Tây thì có được, đúng không? Đấy, rồi đây xem là cái phần VIP này đây mình sẽ thấy là chỉ cho anh em một vài cái mốc mà mình đã xoay được. Đây VIP 10 là anh ta đã mua tặng phẩm của VIP 10 là như này. Đấy, sau đó là liên quan đến VIP 2 cũng mua một chút này, và VIP 1 cũng mua một chút này. Đấy, cho nên là khi mà chúng ta soi đến phần sĩ quan, tí nữa đến phần sĩ quan thì chúng ta sẽ thấy là cái sĩ quan thủ hộ sự thật nó cũng có được một chút rồi. Ok. Rồi về các công trình của cái ARC này thì mình thấy là phần tường thành kiên cố thì chưa nâng cấp được một chút nào cả, 4 tường vẫn như vậy. Trong khi đó là các cái trại lính thì hiện vẫn còn một trại lính là level 29, nhà chứa máy bay thì mới có một nhà là 30. Trong khi đó thì cái nhà hỗ trợ, phòng liên lạc liên minh này thì mới có 30 và xưởng sản xuất cũng level 30 thôi. Sao mà mình cũng không rõ, không hiểu rõ là sao anh không đầu tư lên level 32 luôn mà để dừng lại level 30. Trong khi đó thì những cái nhà này thì lại nâng lên level rất cao, 28, 29 hết cả. Đó. Rồi xem về phần công nghệ thì mình thấy rằng là cái bảng công nghệ của anh ta đang có là 3 cái nhánh công nghệ mắc binh. Thì đây là cái nhánh mà hầu hết, 3 cái nhánh hầu hết mà tất cả anh em người chơi chúng ta đều nên focus vào 3 cái nhánh này. Cụ thể là nhánh vinh dự thành phố này nhánh vinh dự này là sẽ giúp chúng ta nhân đôi phần thưởng. Thì anh em newbie hoặc là anh em mới chơi chúng ta cố gắng là lên đến CT2 là chúng ta cố gắng focus vào cái nhánh này. Tất nhiên là anh em không cần phải mắc nhánh tất cả như cái bạn người chơi này đâu, mà chúng ta chỉ cần chọn được vào cái phần giải phóng này trước thôi. Còn lại thì chúng ta lại phải đầu tư sang hai cái nhánh công nghệ, nhánh công nghiệp và nhánh quân đội này. Ở đây thì mình thấy bạn ấy đầu tư một chút về cái nhánh phòng thủ cơ bản. Nhánh phòng thủ cơ bản này thì có phỏng vấn bạn đó thì bạn bảo là em chơi về chủ yếu về thiên hướng về phòng thủ, tức là chắc là ngày xưa cũng là một thời đam mê về base to base. Thì mình thấy là ở đây thì bạn ấy chủ yếu là mắc về những cái liên quan đến hỏa lực của base và độ bền của base. Đấy, thì chắc là thủ nhưng mà mình thấy thủ như kiểu này thì cũng không đáng là bao lắm. Nếu như anh em quyết định về chơi kiểu phòng thủ base to base ấy, thì chúng ta bắt buộc là chúng ta phải nâng cấp về những cái chỉ số của tấn công. Đó, chỉ số tấn công đây này. Đấy, của đảng trật tự này, sát thương của đảng trật tự này, sát thương của sư đoàn tiên phong này, sát thương của liên minh tự do này. Cái phần sát thương này là chúng ta phải nâng mắc lên thì phòng thủ nó mới tốt được, đúng không? Đấy, đây là tỷ lệ hồi phục thì bạn lại nâng nhiều quá. Đấy, thì anh em chú ý nâng cái phần công nghệ này nhá. Thì nếu như mà các bạn mà có quan tâm về cái phần nâng công nghệ cụ thể của các nhánh thì có lẽ là mình sẽ làm một cái video clip để giới thiệu chi tiết cho anh em là các nhánh thì chúng ta focus vào những công nghệ nào và những cái nào là lên ưu tiên, chứ nâng mà cái điểm vinh dự mà điểm huy chương ấy, thành phố chúng ta nâng vào như này thì nó cũng không đáng là mấy. Rồi sang nhánh tấn công nâng cao thì bộ binh là không chơi rồi. Đấy, xe nhánh tăng thì mới đang được 1/2 thôi. Chưa được 1/2, vẫn còn 3 cái này. Đấy, trong đó mắc cái này, tại sao lại mắc cái này sớm thế nhỉ? Giảm sát thương từ tăng. Đấy, mắc cả cái tăng độ bền của xe tăng. Đấy, nhánh pháo thì sao? Nhánh pháo thì gần như mắc đến nơi rồi, vẫn chưa kích hoạt được cái này. Đấy, thế là buồn cười nhỉ.
Đấy, và nhánh máy bay thì lại đây anh ta đang nâng cái nhánh máy bay, chắc là để định focus thêm vào nhánh máy bay. Thì cái việc này mình thấy là nâng nó dàn trải như này thì có lẽ là cũng được thôi, nhưng mà theo mình thấy thì nó không đem lại hiệu quả nhiều lắm. Tốt nhất là đối với nhánh tấn công nâng cao này thì anh em cứ phải focus vào một nhánh trước đi. Ví dụ anh em focus vào nhánh pháo chẳng hạn thì chúng ta cố gắng lấy cái God of War này trước này. Đấy, sau đó là chúng ta mới chuyển nhánh, chứ chúng ta đừng nhưng lưng dở ương như thế này thì nó yếu lắm. Ok. Rồi, đấy là liên quan đến phần công nghệ. Và trong tiếp theo là liên quan đến sĩ quan, thì chúng ta sẽ xem qua cái bộ sĩ quan của anh chàng này. Anh chàng focus vào spanner thì chắc chắn là phải có rồi. Thiên sứ ánh sáng thì lại mất 10 tượng vào cái skill này, không biết để làm gì. Mũi giáo thần cũng mất 10 skill vào cái ô thứ hai này, mình cũng không rõ để làm gì. Đấy, trong khi đó là chiến binh thiết giáp thì chưa được nâng tí nào. Đấy, rồi là pháo đài thép cũng chưa có. Thủ hộ sự thật thì như mình vừa giới thiệu thì anh ta có mua 2 gói liên quan đến gói VIP thì để nâng được cái level 3 của cái này lên. Đấy, rồi còn tử xá Úc Châu 3112 thì nếu như anh em cày chay thì tử xá Úc Châu cũng là một trong số những sĩ quan mà mình recommend anh em rất cao, là để chúng ta có thể thay thế cho thủ hộ sự thật. Bởi vì là hầu như là tử xá Úc Châu nó chỉ thua về cái phần đam sĩ quan thôi, đam kỹ năng này này. Đấy, chứ còn hiện tại thì những cái mà của liên quan đến tử xá Úc Châu nó búp rất là ngon, anh em cũng có thể cân nhắc để thay cho thủ hộ, đúng không? Rồi còn sĩ quan này thì mũi kiếm thần kiếm quốc gia thì chắc là khó rồi. Ở đây thì mình thấy có phần sĩ quan thì mình không thấy có vấn đề gì cho đến khi mình nhìn thấy cái bạch lang. Mình có hỏi bạn ấy rằng là tại sao bạn lại chọn bạch lang trong khi này không chọn chiến binh thiết giáp, thì bạn ấy bảo là đây là một pha đi vào lòng đất. Bởi vì bạn ấy muốn đón đầu cái bản update 5.0, bạn ấy nâng bạch lang chỉ cách cái thời điểm update 5.0 mới có khoảng 1 tháng thôi, tức là quyết định dồn vào bạch lang để hy vọng được chơi bộ binh. Nhưng mà xin thưa với các bạn là bộ binh của bạn ấy thì nhánh bộ binh bạn chưa nâng được tí nào. Đấy, thì bạn lại focus vào bộ binh làm gì? Đấy, cái thứ hai là đồ đạc. Đây mình sẽ xem về kho đồ của bạn. Đấy, kho đồ như này này, đồ bộ binh của bạn mới có 6.1 thôi, còn khá lâu mới có thể lên được 7.2 để focus được. Đó, thế thì mình đầu tư vào sĩ quan sớm làm gì? Đây chính là cái sai lầm mà rất nhiều người chơi newbie mà anh em gặp phải. Thì có lẽ là anh em xem lại cái video top 5 sai lầm mà anh em hay mắc phải nhé. Đôi khi phải trả giá bằng cái quá trình bỏ ác. Rồi, phần tiếp theo liên quan đến kho đồ, đây chính là cái nội dung chính của video ngày hôm nay, là chúng ta sẽ cùng xem về cái kho đồ của anh chàng này và cố gắng là học hỏi. Bởi vì mình thấy rằng là kho đồ của anh ta ghép rất chuẩn, và hầu như đây là một cái người chơi gọi nông dân chăm cày thôi, mình dùng như từ như thế đây, chứ còn nhiều anh em bảo cày chay mà lại có thủ hộ. Nhưng thực tế là đầu tiên mới lập ác thì anh ta có nạp 1-2 nghìn, sau đó anh ta không nạp nữa thì mình vẫn có thể quy là cày chay được, đúng không? Mà cày chay như thế này hoặc là nông dân chăm cày đi thì anh ta ghép một cái bài ghép rất chuẩn. Ở đây thì mình có thể thấy là anh ta đang focus vào phe Đức là chính, tức là toàn bộ những cái phiếu thưởng phe màu vàng là anh ta focus vào mở cái phe Đức để dồn cho SH này. Đấy, sau đó là mình thấy là đang chuẩn bị lên diệt tăng này. Đấy, và Bắc này. Thì mình ở đây mình có hỏi anh ta là thế thì bây giờ giữa hai cái đơn vị Bắc và diệt tăng này thì anh ta sẽ lưng đơn vị nào lên 7.2? Thì cậu bạn này có trả lời là anh ta sẽ đưa cái con này lên trực thăng, tức là chúng ta sẽ chơi trực thăng. Đấy, vậy thì sẽ phải hy sinh con Bắc này. Thì mình cũng không rõ đây có là một cái pha đi vào lòng đất lần thứ hai của bạn ấy hay không. Đấy, thì có lẽ là phải đợi thêm cái việc cảm nghĩ của bạn ấy, bởi vì có lẽ là bạn ấy nghĩ xem quảng cáo và thấy được các cái trò rất hay của trực thăng và rất mong muốn là được cái sử dụng con trực thăng của Đức. Ok, đấy thì cũng tùy bạn ấy thôi, chứ mình nhìn kho đồ này thì ghép rất chuẩn rồi. Anh em hình dung mình cũng lên học tập là giai đoạn đầu chúng ta có thể để ở các đơn vị là 6.1 sao như thế này. Đấy, sau đó mình lên 7.1 sao. Đấy, và cuối cùng lên 7.2. Đấy, thì cái giai đoạn mà từ 7.1 này lên 7.2 này là chúng ta cần phải cân nhắc thật kỹ này. Đấy, giống như ở đây trường hợp đây này là lựa chọn diệt tăng hay là lựa chọn Bắc, cái này là chúng ta cần phải cân nhắc rất kỹ. Bởi vì là anh em nông dân chăm cày thì chúng ta sẽ không có nhiều thẻ để chúng ta mở đâu. Điển hình như cái ác này là lên được 5 đơn vị level 200. Đấy, và có 3 đơn vị 7.2 là ok rồi, 4 đơn vị 7.2, trong này còn có máy bay nữa. Ở đây thì anh em có thể nhìn thấy pháo của đảng trật tự là lên đến 8.0. Thì mình có hỏi bạn đó rằng là thế thì tại bạn giã cái con gì ra để lưng được con pháo này lên, thì bạn bảo bạn giã bom Nga. Bạn giã cái bom Nga 7.1 để bạn lên được con pháo này. Và bạn mới hy vọng là bạn sẽ sau khi xong được cái con trực thăng này thì bạn sẽ nâng về BM, nâng con dàn phóng tên lửa đấy. Thì mình ở đây mình lại thấy là dàn phóng tên lửa thì mình ở đây không thấy có một bóng dáng của con dàn phóng tên lửa nào cả. Đấy, thì cái việc mà bạn chọn như thế mà định hướng lộ trình quá xa như vậy thì nó sẽ dẫn đến cái ắc của chúng ta nó sẽ không được khỏe cho lắm. Thì mình cố gắng là định hướng cái ắc nó ngắn thôi, định hướng tương lai phát triển nó ngắn thôi. Rồi, đây máy bay của bạn ấy thì cũng bạn ấy bảo là bạn ấy chơi bom Mỹ chứ cũng không chơi bom Nga nữa rồi. Đấy, và mình cũng không hiểu tại sao bạn ấy bỏ bom Nga để lên bom Mỹ. Đấy, và còn tiêm kích thì bạn bảo bạn ấy chưa cân nhắc được, hiện tại vẫn đang để tiêm kích 7.2, chắc là đang lên nốt cái con tiêm kích này là lên nốt 7.1.
Đấy, chứ còn chưa biết chơi team kích nào. Rồi cùng xem kho đồ của bạn này. Lần lượt kho đồ về đồ đạc thì hiện tại mới có 5 đơn đồ vàng cộng. Bạn này thì ắc này là khá là đen, đồ vàng cộng mà pháo Nga thì lại thì min ọp, đúng không? Nhìn này là min ọp rồi. Có mỗi cái đồ của đục tăng Đức. Đấy, pháo chống tăng Đức thì là gần mắc ọp thì lại là đang là sau này bạn bảo bạn bỏ cái con pháo chống tăng này để lên diệt tăng. Đấy, thế thì mình cũng không hiểu là bạn đi như vậy thì nước đi như thế thì có được không. SH này, động cơ của con SH thì cũng là ấy rồi, min ọp rồi. Đấy, cái này thì cũng trung bình thôi. Đấy, có được quả súng ném bom của Mỹ là gần mắc thôi. Ok, còn lại là chủ yếu là liên quan đến đồ vàng cộng, còn lại là đồ vàng cộng. Đây đây. Đấy, bạn đã bảo là đây em đang có một vài cái đồ của bộ binh. Đấy, đang có đồ vàng cộng của bộ binh thì em sẽ lên một con bộ binh chơi. Nhưng mà hiện tại thì chưa có cái gì để chuẩn bị cho bộ binh mà đã chuẩn bị sẵn sàng với sĩ quan như vậy thì đúng là sai lầm rồi. Ok. Rồi, còn bản vẽ thì bạn đã dã hết bản vẽ rồi, chả có cái gì cả. Đấy, không có gì cả. Chúng ta sẽ xem đây. Ok, SH thì chúng ta cùng soi SH thì bạn trang bị đồ cho SH này là quá chuẩn bài rồi. Chỉ thiếu sót ở mỗi cái khẩu súng này, mỗi cái giáp này thôi. Mình xin lỗi là thiếu sót mỗi cái giáp này, nếu mà được cái giáp vàng cộng nữa thì tuyệt vời, đúng không? Đấy, rồi là bánh xích thì là động cơ là độ bền này. Đấy, hai cái phần linh kiện đi kèm là độ bền. Đấy, anh em SH chúng ta chủ yếu về độ bền thôi nhá. Đấy, cứ nâng về độ bền. Đấy, còn pháo Mỹ thì cũng là các đồ về buffet ngon rồi, tăng về hỏa lực cũng không có gì để đáng bàn cả. Diệt tăng thì cũng thế thôi, diệt tăng bạn này build đồ rất chuẩn, chỉ có sai mỗi cái chỗ này là diệt tăng là cái động cơ này là của Mỹ thôi. Chắc là bạn cũng sẽ thay đổi sớm bởi vì động cơ vàng cộng thì chúng ta cũng có thể tìm kiếm được. Rồi, liên quan đến diệt tăng thì anh em cứ búp full, sử dụng đồ đạc full của phần hỏa lực thôi chứ cũng không có gì khó cả, cứ full hỏa lực mà chơi thôi. Rồi, pháo Mỹ đây là pháo Nga, đây là đơn vị khỏe nhất của anh chàng này ở trong cái ác này. Pháo Nga của anh ta thì đồ full option, mình xin lỗi chưa phải, là đồ full buffet. Đấy, trong đó firepower cũng là hai cái linh kiện lắp vào. Rồi đây cũng như cái này mình vừa đấy là khá là hẻo, đúng không? Búp cộng 30% vào nó không đáng là bao nhiêu cả, bởi vì chỉ số của bạn khi chế ra nó thấp quá. Đấy, nó thấp quá. Rồi, còn Bắc thì sao? Bắc thì hiện tại là bạn ấy vẫn chưa đủ bánh răng để lên được full 5 con lục quân, full 5 con lục quân nhá. Thì Bắc này bạn ấy vẫn còn thiếu bánh răng. Đấy, thì đồ đạc đây rồi. Còn máy bay của bạn ấy thì xem là ôi, máy bay lại thiếu một cái thiếu cái động cơ. Đấy, thiếu động cơ khá là yếu, đúng không? Thiếu động cơ thì không được rồi. Đấy, ok. Đấy. Rồi, tiếp theo là liên quan đến phần đội hình. Đội hình thì anh em có thể nhìn vào đây để chúng ta cũng có thể làm một cái bài tham khảo dành cho những anh em newbie mới chơi. Thì toàn bộ những cái đơn vị mà chúng ta ngon nhất thì chúng ta đầu tư vào những cái đơn vị là sĩ quan, chúng ta triển khai sĩ quan cho những đơn vị mà có gọi là ngon nhất. Cụ thể ở đây thì bạn ấy chơi là pháo Nga thì bạn ấy lắp là Antonia cộng với lại thần công sấm sét. Trong khi đó thì pháo Mỹ bạn ấy lắp là cỗ máy tác chiến và bạch lang này là fail thôi. Đấy, chứ thực ra nếu như mà thay thế vào đây là Percy, sau đó là cái chỗ vị trí của Percy thì là lắp chiến binh thiết giáp thì là tuyệt vời, đúng không? Nhưng mà suy cho cùng bạch lang lắp vào đây thì lắp cho pháo cũng ổn cả, bởi vì là cái skill của bạch lang này nó cũng búp cho phần hỏa lực của pháo cũng khá là nhiều nhá. Đây là phần này mình cũng không rõ, nhưng mà thấy nhiều anh em bảo là lắp bạch lang cho pháo bắn cũng khá là thấm đấy, thì mình cũng chưa test cái này. Tức là lắp cho pháo nhưng để thủ nhà nha anh em, thủ ở trong nhà. Đấy, thì mình cũng chưa có điều kiện để test bạch lang. Đấy, nếu như có điều kiện thì sau này mình sẽ test về cái phần thủ nhà của bạch lang để xem là liệu rằng là lắp bạch lang cho pháo thì có ăn được không. Nhưng mà mình thấy là đây là lựa chọn thứ cấp thôi, anh em đừng có theo, đúng không? Đấy, thì nếu như mà có chiến binh thiết giáp thì thay vào vị trí của Percy thay lên đây. Đấy, thì tuyệt vời. Rồi, còn diệt tăng thì bạn này triển khai chiến binh mùa đông, thợ săn mùa đông và Mary này chắc là kiếm được từ nhiệm vụ ngày và có đầu tư một chút tượng vàng vào đây, đúng không? Đấy, thì là ok rồi. Mary, cá nhân mình thì mình cũng không thích Mary lắm. Đấy, bởi vì là cái bộ skill của Mary này nó khá là phế. Đấy nhá, nó khá là phế cho nên là mình cũng không thích lắm. Chỉ có chăng là nếu như mà không có gì để dùng thì mình dùng thôi, chứ còn thực tế nếu như mà anh em có điều kiện thì chúng ta có thể đầu tư vào tử xá ốc châu thay cho Mary rồi cũng là ngon này. Đấy, hoặc là thần mũi giáo thần cũng là một cái lựa chọn mà để thay thế vào cho pháo hoặc là cho các sĩ quan khác, cũng là nó cũng ngon hơn Mary rất nhiều. Mỗi tội Mary là nó có thể là nhận được ở trong cái nhiệm vụ ngày thôi nhá. Đấy, thì quên, còn máy bay nữa nhỉ. Máy bay thì bạn ấy lên sĩ quan máy bay là anh chàng này. Đấy, sau đó là bạn ấy đang focus vào nữ sĩ quan tiểu tiên vàng. Đấy, mình thấy đây đang là 2542 rồi. 2542 rồi, còn các sĩ quan khác tiêm kích cũng một chút. Đấy, rồi giờ Witcher cũng một chút, phù thủy một chút, đúng không? Cứu tinh bầu trời cũng một chút. Nói chung cái gì cũng một chút. Đấy, thì cái này nó sẽ tốn tượng cho anh em thôi. Chúng ta cố gắng focus vào cái này.
Nhưng mà cá nhân mình thì nếu như bạn chơi máy bay thì Focus sĩ quan thứ hai vào tiểu tiên vàng mình đánh giá không cao về cái tiểu tiên vàng lắm, bởi vì ném bom mà bom Mỹ thì hầu như là anh em chưa đủ tầm, mình gọi là chưa đủ tầm để tận dụng được tối đa cái bộ kỹ năng của cái con tiểu tiên vàng này, mà thông thường chúng ta chỉ ném 1-2 lượt chúng ta bay về thôi. Đấy, nếu như mà ném 1-2 lượt bay về thì mình recommend Chim ưng thần tốc là một trong những sĩ quan mà nó là dạng linh hoạt là anh em có thể lắp cho tiên kích được, lắp cho máy bay ném bom được, thì anh em ném được 2 tơn anh em quay về vẫn thoải mái, đúng không? Bởi vì nó có khả năng crit lên, rồi nó tăng hỏa lực rồi các thứ rất là nhiều. Đấy, ok, rồi nó cũng tăng tốc độ bay, khi mà bay thì nó bay ra nhanh hơn, thì theo mình thì như vậy là nó tốt hơn. Còn nếu như mà liên minh của anh em mà chơi bom Mỹ nhiều thì chúng ta có thể ăn ké, thì có thể chơi tiểu tiên vàng cũng được. Tức là ăn ké là gì, chúng ta đợi cho máy bay ném bom của các người chơi khỏe hơn lao vào trước, còn mình lao vào sau, đúng không? Thì cũng ok thôi, đấy là cách chơi. Nhưng mà cá nhân của mình nếu như mà được làm lại thì mình cũng sẽ không đầu tư vào tiểu tiên vàng nữa, bởi vì là sẽ là lựa chọn sau thôi. Rồi, có lẽ là cái clip của mình cũng xin phép review về account của anh chàng T1 GP của S20 của clan GF xin phép tạm dừng tại đây. Nếu như anh em mà muốn lên TV như bạn này thì cũng có thể record cái video rồi gửi cho mình, thì mình cũng sẽ cố gắng bình luận về cách anh em đang chơi, rồi cũng cố gắng và cũng có thể là đưa anh em lên TV như thế này. Ok, rồi cuối cùng thì xin anh em một like, share và subscribe cái channel của mình. Còn bây giờ xin chào và hẹn gặp lại anh em ở trong các video clip lần sau nhé. Goodbye.